Giải thích cho bệnh nhân mãi không hết, giấy tờ chất đống, hướng dẫn đọc không xuể. Để AI lo phần chữ nghĩa và tra cứu, còn chuyên môn và quyết định vẫn là của bạn. Nếu bạn làm trong ngành y tế, chắc bạn quen cảnh này. Giải thích cho một bệnh nhân xong, còn cả hàng người đang chờ. Giấy tờ, tờ hướng dẫn, biểu mẫu thì chất một chồng. Tài liệu chuyên môn mới thì dày, đọc mãi không xuể. Phần chuyên môn là của bạn, nhưng phần chữ nghĩa đi kèm lại ngốn rất nhiều thời gian. Kênh mình hay nói về dân văn phòng, nhưng nhiều bác sĩ, y tá, dược sĩ, sinh viên y nhắn hỏi, nên hôm nay làm hẳn một video riêng cho ngành y tế. Nói rõ ngay từ đầu, AI ở đây không chẩn đoán, không kê đơn, không thay bác sĩ. Nó chỉ đỡ cho bạn phần chữ nghĩa và tra cứu, còn chuyên môn và quyết định vẫn là của bạn. 3 việc hôm nay đều là phần chữ nghĩa. 1. Giải thích cho bệnh nhân, biến khái niệm chuyên môn thành lời dễ hiểu. 2. Tóm tắt tài liệu chuyên môn, một đoạn dài rút thành mấy ý để tra nhanh. 3. Soạn văn bản, tờ hướng dẫn, dặn dò, biểu mẫu, có sẵn bản nháp để bạn duyệt. Tin vui, cả 3 việc, bản miễn phí của Claude hay ChatGPT đều làm được. Video này mình chạy đúng trên model của bản miễn phí. Và ranh giới đặt lên bàn trước vì đây là y tế. AI đỡ giấy tờ, giải thích, tra cứu, nhưng không chẩn đoán, không kê đơn, không thay thăm khám. Nó viết được trơn tru, nhưng cũng có thể bịa liều hay bịa trích dẫn, nên cái gì thuộc chuyên môn, mình luôn đối chiếu nguồn chính thống và tự chốt. Còn nếu bạn đang xem mà không phải người làm nghề y, AI không thay bác sĩ đâu. Có vấn đề sức khỏe, hãy đi khám. Bắt đầu nhé! Việc đầu tiên, giải thích cho bệnh nhân. Đây là bác sĩ Tuấn, khoa nội, một phòng khám đa khoa, nhân vật minh họa của mình. Mọi ví dụ đều là phổ thông, không phải ca bệnh thật. Có bệnh nhân tăng huyết áp độ 1, cần một lời giải thích thật dễ hiểu để dặn. Bác sĩ Tuấn gõ, giải thích tăng huyết áp độ 1 cho bệnh nhân bằng lời dễ hiểu, ngắn gọn, không gây hoang mang, để mình xem lại rồi dặn. Và dặn thẳng, không kê thuốc, không thay lời bác sĩ. Và đây, nó mở đầu bằng con số cho dễ hình dung. Huyết áp độ 1 là khi chỉ số trên trong khoảng 140 đến 159, rồi trấn an đúng mực. Đây là mức nhẹ, kiểm soát tốt được. Phần lối sống thì rõ ràng, dặn được ngay, ăn nhạc, vận động đều, bỏ thuốc lá, hạn chế rượu bia, theo dõi huyết áp tại nhà và tái khám. Và chỗ mình ưng nhất, nó tự giữ ranh giới. Khi nói tới thuốc, nó không kê gì cả, mà ghi việc có cần dùng thuốc và dùng loại nào là do bác sĩ quyết định sau khi thăm khám. AI viết lời giải thích, còn kê đơn thì không. Đúng vai. Việc thứ hai, tóm tắt tài liệu chuyên môn. Cảnh quen, một đoạn hướng dẫn dùng thuốc khá dài mà mình chỉ cần nắm nhanh mấy ý chính để tra. Bác sĩ Tuấn dán nguyên đoạn hướng dẫn về thuốc paracetamol vào, rồi nhờ tóm tắt giúp 3 ý để tra nhanh. Chỉ định, chống chỉ định, lưu ý. Kèm một câu quan trọng, giữ đúng bản lốp, không tự thêm liều. Nó trả về gọn đúng 3 mục. Chỉ định là hạ sốt và giảm đau nhẹ đến vừa. Chống chỉ định là quá mẫn với thuốc và suy gan nặng. Còn lưu ý thì bám sát bản gốc. Trong đó có một điểm dễ quên. Đừng phối hợp nhiều chế phẩm cùng chứa paracetamol vì rất dễ quá liều. Nhưng đây mới là phần phải nhớ. AI tóm nhanh nhưng có thể bỏ sót một lưu ý. Hoặc nếu bạn hỏi cái bản gốc không có, nó bịa ra một con số nghe rất thật. Ở đây nó tự ghi đúng câu cần ghi. Hãy đối chiếu dược thư hoặc bản gốc trước khi dùng cho bệnh nhân. Nên nguyên tắc rất gọn, dùng bản tóm tắt để tra cho nhanh, nhưng cái gì đụng tới bệnh nhân thì đối chiếu bản gốc, luôn luôn. Việc thứ ba, soạn văn bản. Sau một ca nhổ răng, bệnh nhân cần một tờ hướng dẫn chăm sóc tại nhà. Viết tay từng tờ thì mất thời gian, mà nội dung này lặp đi lặp lại. Bác sĩ Tuấn nhờ, viết tờ hướng dẫn chăm sóc tại nhà sau nhổ răng, 5 điều nên, 5 điều không nên, và khi nào cần tái khám. Lời dễ hiểu, để mình duyệt rồi đưa bệnh nhân. Và nó soạn ra một tờ gọn gàng, đọc là hiểu. Nên, cắn gà cầm máu, chườm lạnh, ăn đồ mềm nguội, nghỉ ngơi, uống thuốc theo đơn. Không nên, xúc miệng mạnh ngày đầu, dùng ống hút, hút thuốc, rượu bia hay chọc vào chỗ vừa nhổ. Và phần quan trọng nhất của một tờ hướng dẫn, khi nào phải quay lại. Chảy máu nhiều không cầm, đau và sưng tăng dần sau vài ngày thay vì giảm. Sốt hay vùng nhổ có mùi hôi là đi khám ngay. Cuối tờ, nó ghi đúng điều mình muốn. Đây là bản mẫu, bác sĩ duyệt và chỉnh theo từng bệnh nhân trước khi đưa. AI cho cái khung sạch đẹp trong vài giây, người duyệt và chịu trách nhiệm vẫn là bạn.
Giờ tới phần quan trọng nhất video, lằn ranh phải giữ. Đây là y tế nên mình nói thật chậm và thật rõ. 1. AI đỡ giấy tờ, giải thích, tra cứu, nhưng không chẩn đoán, không kê đơn, không thay thăm khám. Cả video này AI chỉ soạn chữ, không một lần nào quyết định chuyên môn thay bác sĩ. 2. AI có thể bịa liều, bịa trích dẫn, bịa cả một nghiên cứu nghe rất thật, nên bất cứ điều gì thuộc chuyên môn, liều, chỉ định, phác đồ luôn đối chiếu nguồn chính thống, phác đồ điều trị, hướng dẫn của Bộ Y tế, dược thư. 3. Không dán dữ liệu bệnh nhân thật vào AI, tên, hồ sơ, hình ảnh, kết quả xét nghiệm của người bệnh. Không. Muốn dùng làm ví dụ thì bỏ hết thông tin nhận dạng, bảo mật thông tin người bệnh là bắt buộc. 4. Điều mình mong bạn nhớ nhất, quyết định lâm sàng là của người có chuyên môn, AI là bản nháp, là trợ lý chữ nghĩa, còn chẩn đoán, điều trị, kê đơn là của bạn. Và nhắc lại cho những ai đang xem mà không làm nghề y, AI không thay bác sĩ, có vấn đề sức khỏe, hãy đi khám. Chi phí, phần ai cũng hỏi. Cả ba việc hôm nay chỉ là dán chữ và không chat, nên bản miễn phí của Claude hay ChatGPT là đủ. Cứ dùng miễn phí trước. Khi nào đáng nâng cấp? Khi bạn soạn nhiều mỗi ngày, nhiều tờ hướng dẫn, nhiều tài liệu cần tóm, hay chạm giới hạn của bản miễn phí, thì gói 20 đô, khoảng 500.000 một tháng, trả được qua App Store hay Google Play. Nhưng bắt đầu thì bản miễn phí là đủ rồi. Tóm lại, 3 việc để AI đỡ phần chữ nghĩa cho ngành y tế. Giải thích cho bệnh nhân dễ hiểu, tóm tắt tài liệu để tra nhanh rồi đối chiếu bản gốc, và soạn văn bản hướng dẫn để ban duyệt. Sợi chỉ xuyên suốt. AI lo phần chữ nghĩa và tra cứu. Chẩn đoán, kê đơn, quyết định vẫn là của người có chuyên môn, và không bao giờ dán dữ liệu bệnh nhân thật. Chọn bộ prompt cho nhân viên y tế. 3 câu lệnh chính cộng 2 bonus. Dịch thuật ngữ y khoa Anh Việt và soạn một bài truyền thông sức khỏe cho cộng đồng. Mình để trong phần mô tả, copy là dùng ngay. Bạn làm ở khoa nào? Việc giấy tờ nào ngốn thời gian nhất? Để lại bình luận nhé. Thứ 6 tuần sau có video đặc biệt tiếp theo. Đi du lịch dịp lễ 2 tháng 9 cùng AI. Lên lịch trình, gợi ý điểm đến, đỡ lạc đường. Cảm ơn bạn đã xem và cảm ơn vì công việc bạn làm mỗi ngày. Giữ sức khỏe nhé!